Mr. King Official. Hi, mình là Hiếu đây. Mình là một cựu sinh viên của thầy. Chào mừng tất cả các bạn đến với channel của Mr. King Official. Ngày hôm nay mình rất là vui khi được đồng hành cùng các bạn, nghe những lời chia sẻ, những tâm tư và những thắc mắc mà thầy sẽ giải đáp về những băn khoăn của một học sinh khi mới ra trường. Mời các bạn theo chân mình nhé. Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Mr. King Official. Và ngày hôm nay thầy trò chúng tôi có một cái chủ đề rất là đặc biệt. Đó là những câu hỏi về băn khoăn của các bạn khi mà các bạn ra trường sẽ làm gì và định hướng nghề nghiệp như thế nào. Thì chắc có lẽ đó là những câu hỏi không chỉ của những các bạn ngồi đây mà còn có tất cả những các bạn đã và đang nhận bằng của ngày hôm qua, ngày hôm kia và một ngày nào đó sau đó, đúng không? Và bây giờ thì trước khi chúng ta bắt đầu sẽ có một vài lời chào của tất cả các bạn đến tất cả các khán giả. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Tố Uyên, mình là học sinh của thầy Vương. Hôm nay mình rất là vui để đồng hành cùng thầy và tất cả các bạn để thắc mắc, để giải đáp những băn khoăn của tụi sinh viên mới ra trường. Các bạn cùng đồng hành với mình nhé. Còn đây là hai bạn của mình. Xin chào tất cả các bạn, mình là Hiếu. Hôm nay mình rất là vui khi được tham gia buổi trò chuyện cùng với thầy và các bạn. Xin chào các bạn, mình là Huân, thì mình cũng là cựu sinh viên của thầy Mr. King. Và hôm nay mình sẽ có một vài câu hỏi muốn nhờ thầy giải đáp cho mình về những băn khoăn khi mình ra trường. Và có lẽ là chúng ta sẽ bắt đầu buổi trò chuyện ngày hôm nay luôn. Không biết là mấy bạn định hỏi gì? Dạ, chào thầy. Dạ, thật sự thì em cũng mới nhận cái bằng tốt nghiệp nhưng mà cũng rất là băn khoăn, tại vì trước đó thì em học khách sạn, nhưng mà gần đây em có đam mê lữ hành. Vậy không biết thầy có thể chia sẻ cho em một số cái kinh nghiệm để tìm được đam mê của mình hay không? Ok, cảm ơn câu hỏi của Hiếu. Và chắc có lẽ là nhiều bạn cũng sau khi học xong thì các bạn cũng sẽ băn khoăn rằng là không biết là liệu mình lựa chọn nghề có đúng hay không, và có khi là mình học khách sạn rồi mình lại thích bên lữ hành nữa. Thì câu hỏi này thì mình sẽ chia sẻ với bạn ở một vài cái khía cạnh như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ phải nói là khi mà bạn học thì từ năm thứ nhất, thứ hai, thứ ba và qua năm thứ tư nữa thì đôi khi mình đã định hướng làm mục tiêu mình sẽ làm gì. Ví dụ giả sử như bạn sẽ làm lễ tân tại front office, hoặc là bạn sẽ làm tại bộ phận housekeeping, bộ phận buồng phòng, đúng không? Hoặc là bộ phận nhà hàng, đúng không? Có thể là trong quá trình bạn học bạn đã định hướng được và lựa chọn cho mình một cái mục tiêu để mình đi, thì điều đó là điều tuyệt vời. Nhưng không phải ai cũng là như vậy cả. Và có những bạn sẽ băn khoăn cho đến khi năm cuối cùng mình vẫn chưa biết là mình sẽ phải làm gì và như thế nào luôn. Vậy thì làm thế nào để mình xác định được đâu là đam mê của mình? Thì chắc có lẽ là cái việc đầu tiên mà để xác định được cái niềm đam mê này, chúng ta sẽ phải phân tích trước nhé. Chúng ta sẽ cho mình bao nhiêu sự lựa chọn đó, thì mình sẽ coi thử, mình phân tích thử cái nào nó có một cái trọng số cao hơn so với những cái còn lại, thì cái đó là một trong những cái mình lựa chọn. Ví dụ giả sử như mình đưa ra 3 cái vị trí, một là lễ tân, hai là buồng phòng, ba là nhà hàng đi, nhưng mà mình thấy rằng là chắc có lẽ là bản thân của mình sẽ phù hợp với lễ tân hơn, thì thường là cái trọng số điểm nó sẽ cao hơn, đúng không? Cái đó cũng là một cách thức để mình có thể lựa chọn được cái vị trí cho mình phù hợp trong cái ngành. Cái thứ hai, chúng ta sẽ nói đó là nếu như mà chúng ta không xác định được đam mê thì làm thế nào để chúng ta xác định được đam mê, và liệu là chúng ta phù hợp với cái gì. Thì chúng ta xem lại là trong cái chính bản thân của bạn ấy, thì chúng ta có thử có một ngày nào đó mà chúng ta thức dậy ấy, mà chúng ta cảm thấy thiếu một cái điều gì đó, mà chúng ta nếu như không có nó, nhiều khi chúng ta cảm thấy rằng là mình sống không có ý nghĩa gì cả. Và cuộc đời mình dù có thể với công việc đó, dù có thể chúng ta không có nhiều tiền, nhưng mà chúng ta vẫn thấy vui, vẫn có hạnh phúc với những cái việc mình làm. Thì đó là cách mình nhận diện ra đâu chính là mục tiêu của mình và đâu chính là đam mê của mình. Nhưng mà tất cả điều đó có phải là ai cũng giống nhau không? Không. Chúng ta vẫn thường sẽ phải nhận diện bằng cái cách khác nhau nữa. Là nếu như giả sử bạn chưa thực sự là hiểu rồi nó như thế nào cả, thì thôi cho mình một cơ hội để thử. Và đó là cách thứ ba. Hãy thử xem mình có phù hợp hay không với tuổi trẻ, với những cái gì mà bạn cần phải có và đam mê, để thì mình biết là đó là đam mê của mình. Thử một lần thử nhé, biết đâu chúng ta có trải nghiệm tuyệt vời. Ok. Còn mấy bạn khác thì sao? Có câu hỏi gì không? Em muốn hỏi là hiện nay thì khi đi tuyển dụng á, thì những doanh nghiệp thì luôn đòi hỏi nhân viên của họ phải có 2 năm kinh nghiệm trở lên. Nhưng mà đối với các sinh viên tụi em á, thì khi đi học tụi em tập trung hơn vào việc học, nên là những công việc như là part time thì tụi em cũng làm nhưng mà không có nhiều kinh nghiệm thực tế. Thì thầy có thể tư vấn cho tụi em làm sao để tụi em đáp ứng được những yêu cầu của các nhà tuyển dụng bây giờ không? Ok, cảm ơn Uyên. Với câu hỏi này thì thầy chia sẻ với các bạn một xíu. Trước tiên là chúng ta sẽ cùng nhận diện ra là các bạn là ai sau khi mà bạn ra trường.
một cái điều mà đáng buồn đó là chúng ta sẽ phải nhìn nhận sự thật rằng là sau khi chúng ta ra trường xong thì chúng ta có gì nhé, bạn đã học được đó là lý thuyết, và bạn đã học được những cái kỹ năng, và cũng có đâu đó chính là cái cách thức mà cư xử. Nhưng mà cái phần mà lý thuyết của bạn nó quá nhiều, và cái phần kỹ năng và cái phần mà cách thức cư xử trong cuộc sống của bạn cũng như trong công việc của bạn thì nó không có nhiều. Đó là một cái chân dung thực sự của bạn bây giờ. Và liệu như vậy thì rõ ràng là có đáp ứng cho doanh nghiệp hay không, thì điều đầu tiên mà mình nói đáng buồn hơn đó là gì, chúng ta chưa thực sự là đáp ứng đầy đủ những cái yêu cầu của doanh nghiệp đâu. Tuy nhiên thì ở đó nó có những cái lợi thế gì hay không thì chúng ta cùng quay trở lại để nói một xíu. Là các bạn, có những bạn ở khi đang ngồi trên ghế nhà trường, các bạn đã lựa chọn cho mình đã bước ra khỏi giảng đường để đến với doanh nghiệp. Ở đó bạn làm phục vụ, ở đó bạn có thể làm phụ tour, và ở đó có nhiều công việc khác nữa. Nhưng ở đó chính là cái cách thức mà bạn học thực tế, và điều đó là điều tuyệt vời các bạn nhé. Còn nếu như bạn nào không có lựa chọn điều đó mà cứ đi học trên giảng đường và mãi để mà gọi là mãi mê với những câu chữ kia, thì rõ ràng là bạn không có những cái thực tế, và điều đó là điều mà sẽ là một cái bất lợi cho các bạn, và chúng ta phải thay đổi. Nhưng mà câu hỏi đặt ra là người ta yêu cầu các bạn 2 năm kinh nghiệm, thì lấy đâu các bạn có 2 năm kinh nghiệm? Nếu như may mắn thì các bạn đã đi làm ở bên ngoài thì bạn còn có kinh nghiệm. Còn nếu như bạn không có cái cơ hội để được làm bên ngoài thì lấy đâu ra kinh nghiệm, đúng không? Nhưng mà có một điều để gửi gắm đến tất cả các bạn, khuyên cùng tất cả các bạn, đó là gì? Đó là các bạn là tuổi trẻ, các bạn đang là sức trẻ và có rất là nhiều ý tưởng và đầy cái tiềm năng. Việc mà bạn đi phỏng vấn, bạn hãy cho người ta thấy bạn có khả năng để học hỏi. Học hỏi đó là gì? Học hỏi về kiến thức thực tế, học hỏi về kỹ năng, và học hỏi về kinh nghiệm cũng như là những cái cách cư xử để mình có thể thay đổi và có thể phù hợp với vị trí này. Và đó chính là cách thức bạn minh chứng cho doanh nghiệp thấy rằng là bạn hoàn toàn có thể xứng đáng để làm điều đó, và bạn nên có được một cơ hội. Ở đó ở đâu ạ? Từ doanh nghiệp, và tất nhiên từ chính bạn nữa. Hãy cho bạn một cơ hội để được học hỏi. Cảm ơn. Hùng thì sao? Em chào thầy và chào tất cả các bạn. Thì em cũng có một câu hỏi dành cho thầy là như hiện nay thì thầy và các bạn đã biết thì đang là đại dịch Covid, thì nó có tác động tiêu cực rất lớn đến ngành kinh tế thế giới nói chung và cũng như là ngành du lịch Đà Nẵng nói riêng. Thì em muốn có một thắc mắc muốn hỏi cho thầy là cái nhu cầu việc làm ở Đà Nẵng hiện nay có đủ đáp ứng cho lượng sinh viên ra trường ngày hôm nay, và cái mức lương mà doanh nghiệp phải chi trả cho nhân viên nó có bị ảnh hưởng không ạ? Cảm ơn Huân. Thực ra thì tất cả các thầy trò của chúng ta ở đây cũng hiểu rằng là Covid đã ảnh hưởng rất là lớn đến cái nền kinh tế nói chung và ngành du lịch nói riêng. Và có thể là nói rằng là chúng ta thấy là chúng ta bị ảnh hưởng khá là lớn. Mà chúng ta thường hay nói là gì, ngành du lịch là cái ngành mà gọi là chết đầu tiên ấy. Nhưng mà sống hay là cứu vãn lại thì cứu vãn lại là sau. Cho nên nói không ngoa lắm thì chúng ta sẽ thấy là gì, tác động cực kỳ lớn chứ không phải là không. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về số lượng doanh nghiệp. Thế này có nhiều doanh nghiệp sẽ rất là bấp bênh và người ta đứng trước cái bờ vực của sự phá sản, và tất nhiên là người ta không cần nhiều nhân viên nữa, người ta phải thu hoạch theo cái cơ cấu của công ty, số lượng nhân viên. Như vậy là cái cơ hội công việc nó sẽ giảm dần, chúng ta thấy rõ ràng là cái điều đấy. Và mức lương có không ạ? Chắc chắn luôn sẽ bị ảnh hưởng, bởi vì doanh thu, lợi nhuận, bởi vì khách không tới thì tất nhiên là ảnh hưởng đến cái điều đấy. Nhưng mà thầy trò chúng ta cần phải lạc quan hơn một xíu. Đó là gì ạ? Đó là những cái số liệu mới nhất. Đó là gì ạ? Đó là lượng khách nội địa đang tăng lên, và đặc biệt là những công ty lớn thì đã và đang nhận được cái số lượng về những đoàn tour rất là lớn, đúng không? Đấy là cái dấu hiệu rất là tuyệt vời. Cái thứ hai nữa là những điểm đến đáng đến của năm 2021 thì Việt Nam chúng ta sẽ là một trong những điểm đến như thế. Vậy thì đó chính là cơ hội chúng ta, bởi vì đây chính là điểm đến an toàn và nhiều du khách sẽ đến với chúng ta. Vậy thì vẫn là một cái gì đó rất là tiềm năng dành cho tất cả các bạn trẻ đã và đang lựa chọn ngành du lịch, và tất nhiên là những người tiềm năng như chúng ta sẽ đi làm trong tương lai. Okay. Giờ bây giờ chúng ta sẽ chắc có lẽ là nếu chúng ta trò chuyện về những cái băn khoăn của ngày ra trường có lẽ là rất là nhiều, nhưng vẫn xoay quanh ở đó là gì, chúng ta lựa chọn cái vị trí, cái công việc và cái nghề nào cho phù hợp và đâu là đam mê của mình, cũng như là hiện tại mình có đủ cái khả năng hay chưa. Thì một lời nhắn gửi dành cho các bạn đó là gì, chúng ta biết rằng là sau khi chúng ta ra trường, chúng ta đã kết thúc 4 năm học, nhưng mà đó không phải là sự kết thúc đâu các bạn, mà đó là một sự khởi đầu cho một cái trường mới, đó là trường đời. Và ở đó chúng ta sẽ có thể vấp ngã, nhưng mà người ta không quan trọng là bạn vấp ngã như thế nào, người ta quan trọng là việc bạn đứng lên như thế nào, và bạn sẽ bước đi ra sao, và bạn sẽ thành công như thế nào. Hy vọng bạn sẽ có những cái hành trang để chuẩn bị cho mình ngày vào đời nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ nói lời tạm biệt với tất cả các bạn.
Vâng, vậy là các bạn đã nghe những chia sẻ, những tâm tư của thầy về những băn khoăn, những thắc mắc mà một sinh viên mới ra trường gặp phải. Hy vọng Hiếu và các bạn cùng có thêm những bước chân vững chãi khi bước vào đời. Nhớ like và subscribe kênh của Mr. King Official. Hẹn gặp lại các bạn ở vlog tiếp theo. Xin chào các bạn.